Tại sao một ngôi nhà không có người ở, chỉ sau 2-3 năm sẽ sụp đổ hoang tàn đến không thể nhận ra? Những thế hệ đi trước thường bảo đó là vì nhà thiếu hơi người. Nhưng vật lý học sẽ đưa ra cho bạn một câu trả lời khác. Đó là bởi vũ trụ đang ăn mòn sự trật tự. Khi có người sinh sống trong căn nhà, bạn sẽ quét dọn, sửa mái ngói, đóng cửa sổ. Nhưng hành động này bản chất là đang truyền năng lượng vào hệ thống để đối kháng lại sự hỗn loạn. Nhà vật lý Sir Schrödinger từng nói, sự sống bắt đầu từ entropy âm. Bản thân sự tồn tại của bạn chính là một cỗ máy đảo ngược entropy, cưỡng ép duy trì sự ngăn nắp cho thế giới này. Một khi bạn rời đi, con quái vật mang tên entropy tăng sẽ lập tức tiếp quản. Bụi bặm bám đầy, xà nhà mục nát, lớp sơn bong tróc. Đó mới chính là diện mạo vốn có của vũ trụ. Phóng tầm mắt ra xa hơn, vũ trụ của chúng ta thực chất cũng chỉ là một căn phòng trống khổng lồ, định sẵn sẽ không có người ở. Những ngôi sao là bóng đèn, lực hấp dẫn là cột chống đỡ. Nhưng rồi sẽ có ngày, bóng đèn cạn năng lượng, các cột chống đỡ đổ sụp và vũ trụ cuối cùng sẽ trở thành một vũng nước đọng, không còn một chút lưu chuyển. Đó chính là cái chết nhiệt. Nhưng trên con đường dẫn tới sự tàn lụi cuối cùng, chúng ta vừa thấy sự tuyệt vọng của kết thúc, vừa thấy được giá trị quý giá của sự sống hiện tại. Năm 1865, nhà vật lý người Đức Claus Clausius chính là người đã tìm thấy một lỗ hổng sâu kín nhất của vũ trụ. Ông đặt tên cho nó là entropy. Nếu bạn hỏi Einstein định luật nào là không thể lay chuyển, ông ấy sẽ trả lời không phải thuyết tương đối, cũng chẳng phải cơ học lượng tử, mà chính là định luật tăng entropy. Đây là một lời nguyền về bát nước đầy, khó hốt lại. Trong một hệ thống kín, nhiệt lượng luôn chuyển dịch theo một chiều duy nhất, vạn vật luôn rơi từ trạng thái trật tự xuống hỗn loạn. Giống như một chiếc cốc đã vỡ không thể tự lành, một tờ giấy nhăn nhúm chẳng thể tự phẳng lại. Mũi tên thời gian đã bị định luật này khóa chặt hướng đi một cách nghiệt ngã. Nhưng điều đáng sợ nhất của định luật này không nằm ở sự phá hủy mà ở xác suất. Năm 1877, Ludwig Boltzmann đã vén bức màn vi mô của entropy. Hãy tưởng tượng các phân tử không khí trong phòng bạn. Xác suất để tất cả chúng có cụm vào một góc là bao nhiêu? Xác suất này tuy không phải bằng 0, nhưng ở cấp độ vĩ mô, nó gần như là điều không thể. Sự hỗn loạn xảy ra đơn giản là vì cách sắp xếp hỗn loạn nhiều hơn vô số lần so với cách sắp xếp trật tự. Entropy tăng không phải do vũ trụ cố tình hủy diệt, mà bởi vì hủy diệt luôn dễ dàng hơn tồn tại gấp bội lần. Trong một ván bài nắm chắc phần thua như thế, sự ra đời của sự sống giống như một cú gian lận đầy kỳ tích. Năm 1943, Sir Schrödinger đã chỉ ra sự thật. Một cấu trúc trật tự cao cấp như sự sống vốn dĩ không nên tồn tại. Chúng ta có thể sống, có thể suy nghĩ là bởi chúng ta đang điên cuồng cướp đoạt entropy âm từ thế giới bên ngoài. Mỗi miếng cơm bạn ăn, mỗi ngụm oxy bạn thở, bản chất không phải là để lấy vật chất, mà là để lấy sự trật tự. Chúng ta giống như những nhà máy gia công năng lượng tinh vi, không ngừng rút trích trật tự từ môi trường để sửa chữa sự suy tàn của tế bào, duy trì thân nhiệt ổn định, nhằm đối đầu với quy luật tự nhiên đang muốn biến ta thành cát bụi. Thế nhưng, đây không đơn thuần là việc ăn. Đây là một cuộc vay mượn năng lượng khốc liệt. Để duy trì trạng thái entropy thấp của vài chục cân da thịt này, bạn buộc phải thải ra môi trường nhiều chất thải entropy cao hơn. Hãy nhìn chiếc điều hòa, khi nó làm mát căn phòng, cục nóng bên ngoài lại điên cuồng xả nhiệt vào đường phố. Sự sống cũng vậy, thông qua ăn uống và bài tiết, chúng ta chuyển hóa năng lượng thấp thành nhiệt, thải năng lượng cao. Chúng ta đạt được sự trật tự cục bộ, nhưng lại đẩy nhanh tiến trình hỗn loạn của toàn vũ trụ. Nguồn gốc của trật tự này nằm ở mặt trời trên đỉnh đầu chúng ta. Mặt trời không đơn thuần là quả cầu lửa, nó là một dòng chảy entropy thấp, cực kỳ ổn định. Trái đất hút lấy nguồn năng lượng đó để nuôi dưỡng rừng xanh, đại dương và văn minh. Nhưng mặt trời rồi cũng sẽ tắt. Khoảng 5 tỷ năm nữa, lõi mặt trời sụp đổ, lớp vỏ phình to thành một sao khổng lồ đỏ. Lúc đó, mặt trời giống như một con quái thú háo đói nuốt chửng sao thủy, sao kim và thiêu cháy lớp vỏ trái đất. Đại dương sẽ bốc hơi trong vài phút, nham thạch nóng chảy, ngôi nhà của nhân loại sẽ tan thành mây khói. Nhưng đó mới chỉ là khúc dạo đầu của một đám tang vũ trụ. 10 tỷ năm sau, mặt trời trở thành sao lùn trắng lạnh lẽo, rồi cuối cùng là sao lùn đen, một tấm bia mộ khổng lồ giữa không trung. Thời gian trôi đi, những vì sao trên bầu trời sẽ lần lượt tắt đèn. Khoảng 14 năm sau, ngôi sao cuối cùng cũng sẽ lụi tàn, vũ trụ chìm vào bóng tối vĩnh cửu. Bạn tưởng bóng tối là điểm kết thúc, sự hủy diệt triệt để còn nằm ở phía sau. Bản thân vật chất cũng sẽ mục nát. Hạt proton, cấu tạo nên cơ thể bạn, cũng có tuổi thọ nhất định. Đến năm thứ 10-40, mọi vật chất sẽ phân rã thành các hạt ánh sáng và hạt bức xạ cơ bản. Những thiên hà huy hoàng, những hành tinh, những sự sống, tất cả đều hóa thành một màn sương hạt đồng nhất. Chỉ còn lại những kẻ gác đêm cuối cùng hố đen. Đã từng có lúc người ta tin hố đen là kẻ chấm dứt entropy. Cho đến năm 1972, Bekenstein táo bạo đề xuất rằng hố đen cũng có nhiệt độ, cũng có entropy. 3 năm sau, Stephen Hawking xác nhận điều này và phát hiện ra hố đen có thể bốc hơi. Theo nguyên lý của cơ học lượng tử, các hạt luôn sinh ra từ chân không ở rìa hố đen. Quá trình này chậm đến mức tuyệt vọng, tính bằng đơn vị hàng vạn tỷ năm, nhưng cuối cùng ngay cả hố đen cũng sẽ biến mất hoàn toàn. Khi đó,
Vũ trụ đạt đến trạng thái cái chết nhiệt thực sự. Mọi vật chất đạt đến cân bằng nhiệt, không còn dòng nhiệt lưu chuyển, không còn sự kiện nào xảy ra. Thời gian mất đi thước đo, 1 giây hay 1 tỷ năm không còn gì khác biệt. Đó không phải vụ nổ, mà là một thứ đáng sợ hơn cả cái chết. Sự lãng quên. Vũ trụ sẽ quên rằng mình từng rực cháy, quên rằng mình từng nuôi dưỡng sự sống. Nghe đến đây, hẳn nhiều người cảm thấy nghẹt thở. Nếu kết cục là hư vô, thì mọi điều ta làm bây giờ có ý nghĩa gì? Đừng vội, tại điểm cuối của toán học, Henry Poincaré đã để lại một cánh cửa hậu. Ông đề xuất rằng, trong một hệ thống kín, chỉ cần thời gian đủ dài, tất cả các hạt cuối cùng sẽ trở lại vị trí ban đầu của chúng. Đây được gọi là sự hồi quy Poincaré. Hãy tưởng tượng vũ trụ là một chiếc hộp khổng lồ, số lượng nguyên tử là hữu hạn. Chỉ cần thời gian là vô tận, những nguyên tử này khi tổ hợp ngẫu nhiên, chắc chắn sẽ có ngày chúng tái hiện lại chính xác hình dáng hiện tại. Điều này có nghĩa là tất cả những gì bạn đang trải qua, sự lạc lõng hiện tại, những người bạn từng yêu, những lỗi lầm bạn từng mắc phải, trong quá khứ xa xôi có lẽ đã xảy ra vô số lần, và trong tương lai xa thẳm cũng sẽ lặp lại lần nữa. Vũ trụ có lẽ không phải là một đường thẳng đi tới cái chết, mà là một vòng luân hồi vĩ đại và vĩnh cửu. Nhưng đây không phải là khúc ca bi sầu của định mệnh, mà là bài ca ngợi cao cả nhất cho hiện tại. Ý nghĩa không nằm ở điểm cuối, mà nằm ở quá trình. Entropy cao là sự hỗn loạn, entropy thấp là sự đơn giản. Chỉ trong khoảnh khắc ngắn ngủi, khi entropy chuyển dịch từ thấp lên cao mới có thể sinh ra sự sống, ý thức và văn minh. Chúng ta giống như một dòng sữa đổ vào ly trà nóng. Chính trong giây phút hòa quyện ấy, những đường vân mây tuyệt đẹp mới nở rộ. Sự phức tạp thoáng qua ở giữa mới là bài thơ tráng lệ nhất của vũ trụ. Bạn đã bao giờ nghĩ xem tại sao vũ trụ không ở trạng thái cái chết nhiệt ngay từ đầu chưa? Nhà vật lý Roger Penrose tính toán được xác suất trạng thái ban đầu của vũ trụ là vô cùng nhỏ. Nói cách khác, sự tồn tại của vũ trụ này vốn dĩ đã là một kỳ tích không nên xảy ra, và bạn chính là kỳ tích trong những kỳ tích. Mỗi nguyên tử trong cơ thể bạn từng được đốt cháy trong lõi của một ngôi sao nào đó. Sắt trong máu bạn đến từ một vụ nổ sao cách đây hàng tỷ năm. Giữa hàng chục tỷ năm hoang vu ấy, bạn có thể tồn tại, mở mắt nhìn thế giới này, cảm nhận hơi ấm của nắng trời. Bản thân điều đó đã là kỳ tích nhất trong những kỳ tích. Triết gia Nietzsche, sau khi nhìn sâu vào thực tại hư vô ấy, đã đưa ra câu trả lời của mình. Amor fati, hãy yêu định mệnh. Không phải là chấp nhận, mà là nồng nhiệt yêu lấy định mệnh, bao gồm cả mọi nỗi đau và sự hoang đường của nó. Nếu cho bạn sống lại một lần nữa, trải qua cùng những niềm vui nỗi buồn ấy, bạn có sẵn lòng không? Nếu câu trả lời là có, bạn đã chiến thắng sự hư vô. Cha mẹ cho ta sinh mệnh, người yêu cho ta hy vọng, tất cả đều là vũ khí để chống lại hư vô. Chúng ta không thể thay đổi kết cục của sự hủy diệt, nhưng chúng ta có thể rực cháy rạng rỡ nhất trong cú rơi ngắn ngủi này. Dẫu chúng ta chỉ là hạt cát của vũ trụ bao la, nhưng chúng ta nên nhận thức về sự độc đáo và sự kỳ diệu bản thân ta. Dẫu vũ trụ rồi sẽ lụi tắt, thì ít nhất ngay lúc này, chúng ta đang làm chủ cuộc chơi. Chúng ta chính là kẻ chống lại cái chết. Cảm ơn đã lắng nghe.